Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mod Game. Video hôm nay được thực hiện dưới sự tài trợ của Castro Power One, nhãn hiệu dầu nhất hàng đầu thế giới. Đồng thời cũng là đơn vị tổ chức giải cộng đồng Liên minh huyền thoại League of Power One sẽ diễn ra vào ngày 28 và 29 tháng 5 năm 2022. Các bạn có thể đăng ký tham gia ở đường link đặt dưới phần bình luận nha. Mod Game đã quay trở lại rồi đây. Như thường lệ, các anh em đang chờ Mod đem đến một món ăn kinh dị mà mỗi khi tôi cất giọng lại mấy ông phải quắn quéo. Nhưng hôm nay, như một ngày đẹp trời, tôi yêu đời yêu người nên mình cùng nhau bàn về tình yêu nha. Một chủ đề muôn thuở trong thơ ca văn học. Nhưng thứ tình yêu hôm nay nó lạ lắm. Nó là tình yêu trong game kinh dị. Một loại tình yêu đặc quánh đang xen giữa nhiều cảm xúc hỗn tạp, nơi trái tim bạn có thể rung động với đối phương ở giây trước rồi ngừng đập ngay giây sau theo đúng nghĩa đen. Khi chơi game kinh dị, người ta chủ yếu muốn thưởng thức những tình huống giật gân hay các pha nhát ma dựng tóc gáy. Những thứ quan trọng trong các thể loại khác đều phải ưu tiên cho những pha hù dọa chất lượng mà các nhà phát triển đã đổ mồ hôi sôi nước mắt để nghĩ ra và đưa nó vào game. Ấy vậy mà lại có nhiều tựa game nơi mà yếu tố rùng rợn được dùng làm nền cho câu chuyện tình cảm phát triển. Ngộ nghĩnh nhỉ, lạ lùng nhé. Y hệt như khi muốn nghe nhạc hay thì các ông lại mở nhạc của Chi Pau lên mà nghe vậy. Vô vọng thật lệ. Thì mấy ai mở game kinh dị ra chơi mà lại hóng mấy pha cẩu lương tan chảy tâm hồn lãng mạn. Có lẽ trải nghiệm lạ lùng khi phải đánh võng giữa hai thái cực cảm xúc đã tạo ra sự hứng thú. Mới giây trước còn chìm đắm trong niềm vui thú và sự ngọt ngào của yêu đương, ngay sau đó người ta đã phải căng hết cái não ra để chờ đợi những tình huống đáng sợ mà trò chơi ẩn giấu. Cũng cần phải nói thêm rằng không hiếm game kinh dị có lồng ghép thêm yếu tố tình cảm như một món gia vị ăn kèm. Nhưng không nhiều trò chơi dám lựa chọn đề tài này như một phần không thể tách rời trong nội dung cốt truyện. Liều thì ăn nhiều, nhà phát hành nào can đảm thì cứ làm thôi. Thường thì chỉ có hai kết quả. Một sẽ được vinh danh như một màn kết hợp xuất sắc giữa romantic và horror. Hai là bị chỉ trích thậm tệ vì cho ra đời một con game lợn vì nó nửa nạc, nửa mỡ và tống nó vào mồm những người không thích ăn thịt ba chỉ. Khi đã dám pha trộn kinh dị và tình cảm, đồng thời nâng cả hai lên làm yếu tố chủ đạo, thì hiếm khi có cái kết trung dung, đại khái như game đó không xuất sắc lắm nhưng mà chơi cũng được. Đúng là được ăn cả, ngã ăn. Trở lại câu chuyện chính, khi những trò chơi dám làm và làm tốt sự kết hợp giữa yêu đương và kinh dị, chúng để lại ấn tượng mạnh mẽ khi thể hiện được tình yêu, biến thái và ghê tởm không ai dám nghĩ tới. Hôm nay, mời bạn khám phá hai tựa game kinh dị đề tài Lovecraft nói về tình yêu và thẩm định xem chúng có thể trở nên dị dạng đến mức nào nha. Các bạn đã biết gì chưa? Sau một thời gian ấp ủ và chờ đợi, Digipal New World và Digipal Legends Beta sẽ chính thức ra mắt vào ngày 23 tháng 5 và 31 tháng 5 sắp tới. Hãy đánh dấu ngay lịch để trở thành những nhà thám hiểm đầu tiên khám phá thế giới này nha. Truy cập digipal.io để có ngay những thông tin mới nhất nha. Song of Saya. Nói tới chủ đề này mà không nhắc tới Saya no Uta hay Song of Saya là một sự thiếu sót nghiêm trọng. Có tên gốc là Saya no Uta. Đây là một tựa game hẹn hò kết hợp với yếu tố kinh dị tâm linh được Nitro Plus phát hành lần đầu tiên vào năm 2003. Game rất nổi tiếng ở Nhật vì nội dung hẹn hò và yêu đương không thể nào lạ lùng hơn. Đến năm 2014, game được tung lên Android rồi sau đó xuất hiện trên Steam vào năm 2019. Cái phiên bản này đã được cắt giảm khá nhiều những hình ảnh ghê tởm để phù hợp với chính sách của Google và Valve. Nhưng về cơ bản thì cuộc tình lạ lùng và kinh dị của nó vẫn không hề thay đổi. Song of Saya là một trò chơi dành cho fan Lovecraft bởi chính tác giả Gen Urobuchi đã từng thừa nhận mình lấy cảm hứng để tạo ra Song of Saya sau khi đọc tiểu thuyết Lovecraft trong giai đoạn cô đơn của đời mình. Sự thành công của trò chơi gốc đã tạo ra 3 tập visual novel ăn theo nhắm tới những người có khẩu vị lạ. Tuy nhiên, cộng đồng fan đã chê bai thậm tệ do chúng đã cố gắng tẩy rửa những tình tiết và hình ảnh ghê rợn trong tựa game gốc, khiến nội dung của câu chuyện hoàn toàn thay đổi. Ngoài ra, còn có một dự án làm phim Song of Saya Live Action được công bố hồi 2017, nhưng đến nay vẫn im bặt mất tâm. Vậy thì tình yêu trong tựa game hẹn hò kinh dị Song of Saya quái gở đến mức nào? Đầu tiên chúng ta cần biết một chút về cốt truyện và góc nhìn của trò chơi. Nhân vật chính là Saki Saka Fuminori, người sống sót sau một tai nạn giao thông kinh hoàng đã giết chết cha mẹ cậu. Vì chấn thương tâm lý sau vụ tai nạn, Fuminori nhìn thế giới xung quanh theo một cách cực kỳ ghê rợn.
Những con người bình thường hiện ra trong mắt cậu dưới hình dạng những khối thịt ghê tởm, và ngay cả những kiến trúc bình thường cũng bị chúng bao phủ. Không chỉ vậy, ngôn ngữ của người xung quanh trở thành những tiếng động hỗn loạn và đáng sợ. Những mùi hương từng rất tuyệt vời trở nên hôi thối không thể chịu nổi do quá hoảng loạn trước những gì mà giác quan mình cảm nhận. Fuminori bị các nhân viên y tế khống chế và cho thuốc an thần. Điều này buộc cậu phải giả vờ rằng mọi thứ vẫn bình thường, dù thế giới xung quanh cậu không còn như trước kia nữa. Nhưng giữa thế giới điên rồ và ghê tởm này, vẫn có một thứ bình thường trong mắt Fuminori. Đó chính là Saya, cô bé mảnh mai với đôi mắt xanh ngọc luôn tươi cười. Bạn nghĩ rằng tình yêu sẽ nảy sinh giữa hai người? Đúng vậy, bạn nghĩ rằng Saya sẽ giúp Fuminori bình phục. Sai rồi, hoàn toàn ngược lại, Saya làm cho tình trạng của Fuminori càng tệ hại hơn. Bởi lạc lõng giữa một thế giới bị bao phủ bởi những màng nhầy và tảng thịt, Fuminori không thể chấp nhận bất cứ mối quan hệ xã hội nào khác ngoại trừ Saya. Nhưng rõ ràng có điều gì đó hết sức bất thường. Tại sao Fuminori nhìn thấy mọi thứ xung quanh mình như những tảng thịt bị ôi thiêu, còn Saya lại xuất hiện trong hình dáng xinh đẹp như vậy? Cô ta là ai? Có mục đích gì? Và hình dạng thực sự ra sao? Những câu hỏi này sẽ dần được trả lời như một phần của câu chuyện bệnh hoạn và độc đáo mà Song of Saya mang lại. Chính vì những yếu tố này, không trò chơi nào thích hợp hơn khi muốn biết các nhà phát triển game kinh dị muốn mô tả tình yêu khi nó quái cỡ đến mức nào. Trở lại câu chuyện trong game, khi bạn bè của Fuminori cố gắng tìm cách giải thích hành vi và tình trạng của cậu, thanh niên này vẫn cảm thấy tính chất quyến rũ không thể cưỡng lại khi nhìn thấy sự tàn bạo trong cách mà Saya đối xử với Yo, một trong số những người quan tâm đến Fuminori chân thành. Bản thân Fuminori cũng thực hiện những hành vi kinh hoàng với những người xung quanh mình vì tình yêu mà anh dành cho Saya. Có lẽ đâu đó trong tâm trí của mình, Fuminori vẫn biết những gì mình thực hiện là sai trái, nhưng chọn cách biến nó thành hợp lý, để rồi cuối cùng dẫn đến cái kết nơi Saya chiến thắng. Những hình ảnh ghê rợn trong mắt người khác bỗng trở thành trạng thái bình thường. Ngoài một câu chuyện có thể khiến những game thủ dày dạn ở thể loại kinh dị phải xóa game ngay lập tức, Song of Saya còn là tập hợp của các nội dung phản cảm với rất nhiều game thủ. Đó là chưa tính tới việc nó là một game high ten. Thế nên, ngoài những mô tả về bạo lực trần trụi, tàn bạo, trò chơi còn là một game có đầy những cảnh người lớn và một nhân vật có vẻ ngoài nhỏ nhắn. Đúng kiểu tiểu la lị và quái thúc thúc luôn. Dù có hơi phản xã hội, nhưng tất cả những tình tiết này hoàn toàn không vô nghĩa, bởi nó làm nền để cho tình yêu giữa Fuminori và Saya nổi bật lên trên tất thảy. Dù bản thân tình yêu này vốn là một phần không hề tốt đẹp gì của trò chơi, ngoài một cốt truyện độc đáo và một chuyện tình đẹp dù quá mức ghê tởm, Song of Saya thực ra còn chinh phục được game thủ nhờ chất lượng tổng thể của trò chơi. Game có những bản nhạc nền xuất sắc mà không ít người cho rằng có thể sánh được với những tựa game kinh dị chính thống như Silent Hill. Trong số đó, bản nhạc Schizophrenia hay Tâm thần phân liệt thể hiện hoàn hảo nỗi thất vọng và sự ghê tởm mà Fuminori đã phải đối mặt khi trở thành tù nhân chính trong tâm trí của anh ta. Nó có thể khiến game thủ cảm nhận được cơn điên loạn từ tâm trí của Fuminori đang dần trỗi dậy theo từng nốt nhạc trong bài hát. Bởi không còn chấp nhận được người bình thường và bấu víu vào sự tồn tại của Saya, Fuminori dần bị tách khỏi thế giới con người. Với những ai thích phong cách Lovecraft và có gu chơi game đủ mặn, Song of Saya có thể là tựa game hoàn hảo dành cho họ. Tuy nhiên, trò chơi này không phải là thứ mà ai cũng đủ khả năng để nuốt trôi, nhất là khi bạn chỉ muốn tìm kiếm một tựa game kinh dị hấp dẫn. Trò chơi là một tuyệt tác. Đúng vậy, nhưng nó cũng quá đen tối và đau buồn, chắc chắn không phải là một sản phẩm giải trí thích hợp với mọi người. Sucker for Love. Hãy khai thật đi khi đọc dòng mô tả game hẹn hò Lovecraft. Trong đầu bạn có hiện ra hình ảnh những cái vòi xúc tu nhớp nháp, gớm ghiếc và những khối thịt hình thù quái gở hay không? Chắc chắn là có rồi, không cần phải chối. Vì ai mà chẳng từng xem qua những tác phẩm high ten từ thể loại này. Đáng tiếc là Sucker for Love, một game hẹn hò Lovecraft do nhà phát triển Akabaka thực hiện, lại không giống như thế. Quả thật chúng ta cũng có những cái vòi tentacle, nhưng chúng không thuộc về một sinh vật quái đản mà nằm trên mặt một cô gái trông như họ hàng xa của Davy Jones trong Cướp biển Caribe vậy. Cô nàng này là một nữ thần Lovecraft, thương hiệu kinh dị mà thần linh chưa bao giờ thân thiện với con người, và chỉ nhìn thấy họ cũng có thể khiến bộ não nhỏ bé của nhân loại phát điên. Mà khoan đã, xúc tu, game hẹn hò, lại còn Sucker, là game high ten à? Xin chia buồn, mỗi ngày một game hay là quá đủ, nên Sucker for Love không thuộc thể loại mà bạn đang hy vọng. Thật ra, đây có lẽ là tựa game dating simulation lành mạnh nhất mà bạn có thể tìm thấy trên thị trường. Bởi đây là một trò chơi hẹn hò kinh dị được tạo ra theo chuẩn mực của DirectXP. Với DirectXP thì có thể hài, có thể hãm, nhưng tuyệt đối không có high ten.
và nhà phát triển Akabaka đã tuân thủ nghiêm chỉnh các nguyên tắc đó khi tạo ra một trò chơi đầy tình cảm và hấp dẫn. Bây giờ thì phần thử thách còn lại thuộc về bạn. Liệu một game thủ bình thường như bạn có thể đỡ được khẩu vị lạ lùng của trò chơi này, cũng như đạt được tình yêu thực thụ hay không? Trước hết, ta cần biết Sucker for Love được phát triển lại từ một trò chơi ngắn hơn có cùng tên. Minigame này ban đầu được phát hành vào tháng 8 năm 2020 như một phần của Drake X Collection 2. Trong trường hợp bạn chưa xem qua video về Drake XP, thì dự án Drake X Collection là một loạt các trò chơi nhỏ của hàng chục nhà phát triển game kinh dị độc lập. Chúng được tập hợp lại với nhau và bán như một gói game theo chủ đề. Một vài minigame xuất sắc nhất được tách ra để phát triển thành game hoàn chỉnh, và Sucker for Love là một trong số đó. Phiên bản đầy đủ sử dụng game gốc dài khoảng 30 phút trong Drake X Collection, làm khúc dạo đầu, bổ sung thêm 2 chương mới và tăng danh sách các nhân vật có thể hẹn hò từ 1 đến 3. Nếu là fan cuồng của thể loại dating simulation, muốn chơi cho hết mọi route thì có lẽ cần khoảng 4 giờ. Nhìn chung, sự quái gở của Sucker for Love cũng không quá khác biệt so với Song of Saya. Để có thể thưởng thức trò chơi và gắn bó lâu dài với các người yêu, game thủ cần phải có khả năng chịu đựng những hình ảnh máu me be bét của nó. Công việc chính của nhân vật chính là đi sưu tập các smooches hay những nụ hôn từ những người tình mà mình muốn cưa cẩm. Và đó là tất cả những gì trò chơi này dành cho bạn. Sẽ không có thêm bất kỳ cảnh tượng không phù hợp với thuần phong mỹ tục nào xuất hiện trong Sucker for Love. Chỉ phiền một nỗi là nhân vật chính phải chấp nhận bỏ bớt một vài bộ phận cơ thể trong quá trình triệu hồi 3 nữ thần Lovecraft và tìm kiếm những nụ hôn mới. Có vẻ như bản thân nhà phát triển cũng biết tựa game của mình quái dị như thế nào, nên họ đã cố ý ngáng chân game thủ trong việc thưởng thức trò chơi. Nếu chỉ muốn đạt được kết thúc có hậu như các tựa game hẹn hò bình thường, game thủ hoàn toàn có thể dừng lại sau khi chơi hết Chapter 2 và mong muốn sẽ được thỏa mãn. Nhưng nếu đã thích khám phá đến tận cùng thì bạn nên biết Akabaka giấu Chapter 3 của game đằng sau những thử thách khó hơn, bao gồm việc game thủ phải tìm ra được 3 bí mật giấu trong 2 chương đầu trước khi có thể mở khóa phần còn lại. Tại sao? Vì khi đến với Chapter 3, game thủ sẽ được nhắc cho nhớ rằng dù Sucker for Love mang cái mác game hẹn hò, nó thật ra vẫn là một trò chơi kinh dị. Sau những tình huống hẹn hò lãng mạn và các nụ hôn trong 2 chương đầu, chương cuối sẽ cho bạn biết rằng Lovecraft là thể loại dị dạng và ghê rợn đến thế nào. Không hề quá lời chút nào, bởi phong cách của chương 3 gần như quay xe 180 độ, đủ để game thủ rơi từ một thế giới đầy màu hồng sang hỗn loạn, điên cuồng và đen tối đúng phong cách Lovecraft. Chương thứ 3 của Sucker for Love tăng nhịp độ của trò chơi lên một cách đáng kể. Bạn không còn rảnh rỗi để đọc lại những dòng mô tả hay chat chít với các người tình của mình một cách tự do. Thay vào đó là cuộc chạy đua với những mối đe dọa bám sát trong thời gian thực. Game thủ cần phải thoát khỏi chúng trước khi bị bắt kịp. Nếu không, người chơi sẽ phải quay về đầu chương 3 và làm mọi thứ lại từ đầu. Nếu như 2 chương đầu cho phép vừa chơi, vừa ăn bánh uống trà, vừa hẹn hò với các cô nàng quái vật có 3 vòng chuẩn như người mẫu, thì chương 3 làm bạn vắt chân lên cổ chạy đua với thời gian và nhấn chìm bạn trong những hình ảnh tởm lợm, quái đản. Nếu thành công trong thử thách cuối cùng, game thủ sẽ được trao thưởng bằng một kết thúc chẳng khác nào lời nhạo báng với những nhân vật chính của những bộ anime harem nổi tiếng. Tuy vậy, cái kết này vẫn hòa trộn được 3 yếu tố quan trọng là bối cảnh kinh dị Lovecraft, sự hài hước đen tối thường xuất hiện trong các game Drake XP và thể loại hẹn hò mà trò chơi đã cố gắng ngụy trang trong 2 chương đầu. Liệu người anh hùng có thể ngăn chặn được thảm kịch mà anh ta đã khởi đầu khi theo đuổi các cô nàng tai họa này hay không? Chúng tôi sẽ không nói cho bạn biết. Không bé ơi. Vì nếu làm vậy sẽ làm mất vui và lộ cả nội dung của game. Bạn có thể thử thưởng thức trò chơi này ngay bây giờ, hoặc chờ Second Date cùng Third Date phát hành rồi chơi luôn một lượt. Lời kết. Với 2 tựa game nói trên, hẳn bạn đã biết được rằng trong các tựa game kinh dị mà tình yêu là một phần không thể tách rời. Chúng có thể quái gở và dị dạng đến mức nào. Không như những tựa game chơi một lần là kết thúc và chẳng để lại ấn tượng gì cho game thủ. Cả Song of Saya và Sucker for Love đều thực sự đem lại cho bạn những khoảnh khắc thực sự ngọt ngào, khi mà bạn có thể dành ra một vài ngày để thưởng thức game, sau đó bị ám ảnh về nó lâu dài trong tương lai gần.